Hôm đó hát với bạn bài gì rồi không biết nữa. Nhớ cánh đào xuân đi, bây giờ hát nhớ cánh đào xuân nha. Rồi mời bạn lên sân khấu. Mình ở phương này
như sắc hoa đào tỏ thắm tình em. Nghe bạn ca hay quá quảng hồn. Vô chúng mình biết sang nhiêu tuổi rồi, biết tuổi để dễ xưng hô, quê ở đâu giới thiệu luôn. Con đường hạnh phúc đang chờ ta đó, mỗi độ xuân về anh có nghe rộn niềm vui. Anh sẽ đón em trong ngày vui rộn ràng. 55 tuổi à, nhỏ hơn tôi 5 tuổi. Để chúng mình được muôn thà bên. Quê ở đâu? Quê bạn ở đâu? Trên đây nhỏ lớn không quan trọng, bây giờ kêu ca sĩ đi rồi xong mà. Đẹp trời tứa bài ca, anh ngân nga câu giọng cô ngọt ngào. Người thơ em vết con trời mơ mộng, tiếng đàn anh vang vọng trong gió xuân. Trong tay hơi ấm tràn về, nắng xuân đang rộn ràng, sẽ tình đôi lứa nên duyên. Anh ơi nếu có nhớ cánh đào quê em thì đừng tình yêu son sắc, em đã cho anh nồng thắm bao tình. Ủa sao mà độc thân? Thank you.
phỏng vấn đó nha.